HTML đã nhung create vía file nhung save thầm ra nè nhung đã chỗ đâu trong JQuery đã thay admin dot HTML hay nhung file new tiết cn á nhung create vì máu file save admin dot cs bà nè hay nhung link file là thầm ra che link của cái nè link real style hr admin còn đây cái tiền script soc browse tổ cái tổ file chínhคือfile JQuery như này nè file này đây file mùi này bà chạy xong cao đã bắt con lơ đi mùi xanh bà này CSS nè bà trên đây là admin như thế nào đính đọc body và chín sổ nè file save run này cái này view sizing border box đã điều vô cải tiến
solid boy cái bà save run hoặc gì nè h over thì đi boy cái save run ở đây nào hay tiết cursor pointer min anh tha là page over lại chỉnh rồi đấy đặt lại những design cái bộ che ra và che rồi chân tiêu chuẩn enter chỉ gì tới chỉ nhập tiền form background color pho sò margin auto overflow hãy đánh score nữa nghe border one px solid boy border cái body heading save và mình đi là nữa save run chân khoai tiền tuần sale bạn đã nè bạn đã crom nữa thế class btn